Địa điểm đầu tiên trong hành trình khám phá những di tích lịch sử tiêu biểu ở Hà Nội, mình dẫn các bạn đến với Ô Quan Trưởng. Ô Quan Trưởng là một cửa ô của Hà Nội xưa nằm ở phía đông của kinh thành Thăng Long, được xây dựng vào đời Cảnh Hưng thứ 10 năm 1749. Trên bức tường bên trái của cổng Ô Quan Trưởng có đặt một tấm bia. Tấm bia này có nghĩa là cấm lính gác không được hạch sách người dân qua lại cửa ô. Cùng với đó là nhiều lệnh trừng phạt khác khi vi phạm luật cấm. Quân Pháp sau khi chiếm được thành Hà Nội đã phá hết các cửa ô Thăng Long để mở rộng thành phố. Các cửa ô khác đều đã bị phá hủy, duy chỉ có Ô Quan Trưởng là được giữ lại do vấp phải sự đấu tranh quyết liệt của nhân dân. Ô Quan Trưởng được làm theo kiến trúc vọng lâu 2 tầng với 3 cửa dạng vòng cuốn gồm 1 cửa chính và 2 cửa phụ. Tầng 2 chính là vọng gác của quân lính trước kia. Bước qua cửa Ô Quan Trưởng là cửa ngõ tiến vào nội thành Hà Nội khi xưa. Sau đó đi ngang qua khu phố cổ, cách đó không xa chỉ 2 km chính là địa điểm nhà tù Hỏa Lò. Vé vào cổng nhà tù Hỏa Lò là 50.000. Nếu là người Việt Nam mà muốn nghe thuyết minh thì trả thêm 50.000 cho tai nghe, còn là 100.000 đối với người nước ngoài. Thực dân Pháp đã xây dựng nhà tù Hỏa Lò vào năm 1896. Đây là một trong số những nhà tù lớn nhất của thực dân Pháp ở Đông Dương. Hỏa Lò từ một địa danh làng nghề thủ công làm gốm có tiếng đã biến thành nơi giam cầm và đầy ải về thể xác và tinh thần của hàng ngàn chiến sĩ cách mạng. Đấy là sơ đồ Hà Nội khi ở ngày xưa. Nhà tù Hỏa Lò ngày nay thì nằm ở trung tâm Hà Nội, nhưng ở kinh thành Thăng Long khi xưa thì nó chỉ nằm ở ngoại thành vùng nông thôn. Đây chính là bức tranh toàn cảnh nhà tù Hỏa Lò. Có rất nhiều những nhà lãnh đạo cách mạng Việt Nam nổi tiếng khi xưa được giam giữ ở đây. Phải kể đến những cái tên tiêu biểu như cụ Phan Bội Châu, Lương Văn Can, Nguyễn Quyền, Hồ Tùng Mậu, Nguyễn Lương Bằng và 5 tổng bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam gồm Nguyễn Văn Cừ, Trường Chinh, Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh và Đỗ Mười. Do tính cấp bách nên nhà tù Hỏa Lò đã được sử dụng ngay cả khi chưa được xây dựng xong. Do vậy hàng ngày trong lúc vận hành, những người tù chính trị cũng được tận dụng để xây sửa tu bổ lại nhà tù. Hiện tại di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò thì nằm trên khuôn viên rộng 2.000 m². Diện tích bảo tồn này là bằng 1/7 so với diện tích của nhà tù Hỏa Lò gốc ban đầu. Theo thiết kế được duyệt năm 1896, nhà tù Hỏa Lò bao gồm 7 hạng mục công trình sau đây: 1 nhà phân xưởng thợ mộc sắt may ra, 2 nhà dùng làm bệnh xá, 1 nhà được dùng làm nhà thương bố thí. Có tất cả 4 tháp canh gác nằm ở 4 phía của nhà tù Hỏa Lò. Có 2 nhà dùng để giam bị can chưa thành án và 5 nhà dùng để giam tù nhân đã thành án. Có 4 trại xà lim để giam tử tù, tù nhân nguy hiểm, tù nhân vi phạm nội quy nhà tù. 1 nhà dùng cho việc canh gác chung. Chi phí xây nên nhà tù Hỏa Lò là khá cao lúc bấy giờ, vì toàn bộ nguyên vật liệu như cửa, then cửa, chốt cửa, cổng, gạch, đá đều là loại cao cấp được nhập khẩu trực tiếp từ Pháp. Các nghị định được ban ra cũng là từ Cộng hòa Pháp. Tù nhân ở nhà tù Hỏa Lò phải làm rất nhiều loại lao dịch. Các công việc thường phải làm bao gồm phục vụ các công sở bên ngoài, đi lao động đắp đê, duy tu đường xá, dọn bể chứa phân bên trong nhà tù. Tù nhân buộc phải lao động hết sức mình vì hiệu suất công việc sẽ gắn với từng bữa ăn của họ. Tù nhân sẽ không nhận được thức ăn nếu như không hoàn thành công việc được giao. Với lý do lo sợ tù nhân sử dụng bát, đũa, thìa làm vũ khí chống lại cai ngục, giám thị trong các cuộc đấu tranh, giám mục Hỏa Lò đã ra quy định cấm tù nhân sử dụng bát, đũa, thìa trong các bữa ăn hàng ngày. Đến bữa ăn, cơm và thức ăn của tù nhân được đựng trong các máng gỗ và chậu tôn. Để có được những đồ dùng sử dụng trong bữa ăn, tù nhân tranh thủ khi lao động thì nhặt những cành bằng thẳng làm đôi đũa. Những miếng vỏ dừa mà binh lính nhà tù vứt bỏ đã được tù nhân đem về phòng giam mài xuống sàn tạo thành những chiếc bát, đĩa,
thìa để dùng trong các bữa ăn. Chế độ ăn của tù nhân ở nhà tù Hỏa Lò được thực hiện theo phương thức đấu thầu. Nhà thầu sẽ cung cấp bữa ăn cho tù nhân. Trên thực tế, các bữa ăn đều bị cắt xén về khẩu phần, chất lượng thức ăn không đảm bảo. Nhà thầu thường sử dụng các loại lương thực, thực phẩm kém chất lượng, gạo mốc, thực phẩm ôi thiêu, thịt bạc nhạc. Mỗi năm, tù nhân được phát 2 bộ quần áo và thêm một chiếc chăn chiêng để dùng vào mùa đông. Cánh cửa tiếp theo mở ra trước mắt chính là phòng giam tập thể của trại giam Me. Nơi đây có các thanh cùm tập thể cố định chân của những người tù để họ không thể tự do di chuyển trong phòng. Cùng với thiết kế sàn nằm dốc và phần cùm chân được đặt cao lên so với các phần khác của cơ thể, làm tăng thêm sự khó chịu cho tù nhân trong một khoảng thời gian dài. Tuy nhiên ở trại giam chung của nữ tù nhân thì không thấy có cùm chân chung. Tuy nhiên thì hố phân cũng được đặt ở trong phòng như nhau. Phòng giam chật hẹp này thường xuyên quá tải, có những lúc chứa vài trăm tù nhân ăn, ngủ, nghỉ, sinh hoạt cùng một chỗ. Đi qua trại giam E là nơi giam giữ nam tù nhân, chúng ta đến với ngục tối. Khu ngục tối hay còn gọi là can chốt, dùng để giam những người bị trừng phạt vi phạm nội quy của nhà tù. Ca chốt ở Hỏa Lò là địa ngục của địa ngục, phòng giam chật hẹp, tối tăm. Tại đây người tù bị nhốt biệt lập, bị cùm trong đêm, phải ăn, ngủ, vệ sinh tại chỗ. Người tù bị giam ở ca chốt chỉ sau một thời gian ngắn là bị phù nề, mắt mờ, ghẻ lở đầy người do thiếu vệ sinh, ánh sáng và cả dưỡng khí. Năm 1932, đồng chí Trường Chinh, nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đã bị phạt giam tại đây sau khi đồng chí đã lãnh đạo tù chính trị tổ chức cuộc meeting trong tù để kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5. Trong khuôn viên của nhà tù Hỏa Lò trước đây có khá nhiều cây bàng, nhưng hiện tại chỉ còn giữ lại một cây duy nhất ở nhà tù trại giam E, cũng đã ngót nghét 100 tuổi. Dưới tán lá bàng xanh mát là địa điểm hội ý chớp nhoáng, bên gốc bàng xù xì là nơi đặt hòm thư bí mật. Búp non nhân trong quả bàng chính là nguồn cung cấp vitamin. Lá bàng là nguồn dược liệu. Lá bàng tẻ sau khi hơ nóng dùng để chườm, bóp những chỗ đau rất hiệu quả. Vỏ cây được dùng để sắc nước uống chữa khỏi bệnh đường ruột. Cành bàng khô rụng xuống cũng được người tù tận dụng làm bút, làm đôi đũa ăn cơm. Đây là lỗ cống trong nhà tù Hỏa Lò, nơi mà những tử tù vượt ngục trong đêm Noel năm 1951. Tuy không phải là tất cả các tử tù đều vượt ngục thành công, nhưng đã làm chấn động dư luận trong nước và nước Pháp lúc bấy giờ. Muốn vượt ngục trước hết phải rút chân ra khỏi gông cùm làm bằng gỗ thời bấy giờ. Các cụ đã dùng rẻ tẩm mỡ lợn và than củi đốt cháy phần gỗ, nới rộng lỗ cùm, sau đó ngụy trang bằng muội đèn, nhào với dầu luyên, làm mất vết đốt của cùm. Khi lỗ cùm được nới rộng, các cụ rút chân ra khỏi cùm và chuẩn bị cho kế hoạch vượt ngục. Điều quan trọng là phải lấy được mẫu chìa khóa cửa khu xà lim tử hình, thường nằm trong túi giám thị Busan. Nhiệm vụ chế tạo chìa khóa được giao cho đồng chí Vũ Đức Chính, vốn là một thợ nguội lành nghề. Sau 10 ngày cặm cụi, đồng chí Chính đã làm xong 2 chiếc chìa khóa thử và đều mở được. Cũng trong thời gian này, quận ủy nội thành đã gửi được bản đồ đường cống và lưỡi cưa, axit từ bên ngoài vào thông qua đường tiếp tế. Đây là chiếc làn bà Nguyễn Thị Băng Tâm dùng để tiếp tế lưỡi cưa và bản đồ đường cống ngầm vào bên trong nhà tù. Việc cưa các song sắt ở cửa cống ngầm mất 10 ngày liền. Vào ngày vượt ngục, sau khi giám thị đi kiểm tra lần đầu, 17 tử tù lần lượt ra khỏi xà lim và chui xuống cống. Lòng cống sâu, tối tăm, ngập đầy phân, nước tiểu và rác thải hôi thối. Giữa đêm đông giá rét, cả đoàn cố gắng bám dìu nhau tới miệng cống và lần lượt chui lên mặt đường phố Quán Sứ. Khi chui hết lên mặt cống thì lính Tây đã ập đến và bắt lại được 12 người. Tiếp theo đây là khu trưng bày những hiện vật của trại giam tử tù. Trong phòng này có trưng bày một chiếc máy chém được phát minh vào cuối thế kỷ 19 do một bác sĩ người Pháp sáng chế và được gọi là công cụ giết người mang tính nhân đạo, nhằm thay thế các hình thức xử tử kiểu Trung Cổ như tùng xẻo hay ngựa xé. Giá chém này thì cao khoảng 4 mét và lực rơi của dao chém thì khoảng 60 kg. Sau khi hành hình xong thì đầu của tù nhân sẽ được cho vào những cái giọ như thế này và được bêu rếu ở những nơi đông người nhằm để thị uy và khủng bố tinh thần người dân. Cỗ máy chém này được thiết kế rất linh động để có thể tháo rời và di chuyển đến những địa điểm khác. Thang và dây thừng dùng để bó giò và tra điện vào người, hay là có thể tra tấn người bằng cách dìm vào thùng phi hay là dìm xuống chất thải. Can xăng, máy quay điện, găng tay đấm bốc cũng là một trong những dụng cụ mà thực dân Pháp dùng để tra tấn ở đây.
Còn đây là loại cùm chân riêng được cấu tạo gồm 2 phần, phần trên bằng sắt và phần dưới bằng gỗ. Sơ đồ tổ chức của nhà tù Hỏa Lò với sự đứng đầu là thống sứ Bắc Kỳ, rồi đến chủ sự và chủ giám mục. Theo quy định, tù nhân bị kết án tử hình bởi tòa án sẽ bị giam giữ ở khu xà lim tử hình này tối thiểu 10 tháng. Trong thời gian này, tù nhân có thể xin kháng án hoặc làm đơn xin giảm nhẹ mức hình phạt. Tuy nhiên, để thủ tiêu những phạm nhân mà thực dân Pháp coi là đặc biệt nguy hiểm, thì sau khi xét xử, từ 2 đến 3 ngày, chúng đã bí mật đưa họ đi hành quyết. Nơi đây từng giam giữ các đồng chí Hoàng Văn Thụ, Trần Năng Ninh, Nguyễn Đức Cảnh và cố Tổng bí thư Trường Chinh, nhà lãnh đạo của cách mạng Việt Nam. Every promise, every lie built me up just to say goodbye. I gave you love, I gave you time, lost myself just to call you mine. But now the mirror shows someone new, and she's not crying over you. No more tears to cry, no more sleepless nights, no more waiting in the dark. Khu hành chính dành cho việc canh gác gồm có 2 ngôi nhà, tầng 1 để làm việc, tầng 2 dùng làm nhà ở của lính gác với 2 mái hiên, 1 phòng ăn, 1 phòng khách và 4 phòng ngủ. Bên cạnh bức tường có cây leo này chính là khách sạn Somerset Grand Hà Nội. Nhà tù Hỏa Lò nằm trong khu đất vàng trung tâm ở Hà Nội. Vào năm 1997, một phần của nhà tù Hỏa Lò đã được dỡ bỏ. Trên nền đất cũ của Hỏa Lò đã xây nên khách sạn Somerset Grand Hà Nội. Mình cảm thấy rất là đáng tiếc khi nhà tù này không được giữ lại toàn bộ. Nhưng có lẽ bản mô phỏng trên tầng 2 này có nói về nhà tù khi mà còn nguyên vẹn. Mọi người khi muốn nghe thuyết minh về nhà tù Hỏa Lò có thể đến đây xem. Đoạn video thì dài khoảng 5 đến 10 phút được chiếu đi chiếu lại liên tiếp. Nhà tù Hỏa Lò được xây dựng trên diện tích đất 12.908 m2 với quy mô lớn và kiên cố, được cho là bậc nhất ở Đông Dương lúc bấy giờ. Đây không chỉ là nơi giam giữ những tù nhân, những người lính yêu nước hay những nhà cách mạng Việt Nam, mà còn là trạm trung chuyển đến những nhà tù khác ở Sơn La, Côn Đảo, Buôn Ma Thuột hay là Lao Bảo, để chắc chắn rằng một khi tù nhân giam giữ ở đây sẽ không bao giờ có cơ hội trốn thoát. Một bức tường đá cao 3,5 m, rộng 0,5 m được dựng lên bao quanh nhà tù. Thêm vào đó, trên đỉnh của bức tường đá này là những tấm thủy tinh sắc nhọn. Đi kèm theo đó là hàng dây thép gai bằng sắt được kết nối trực tiếp với nguồn điện cao thế. Trong nhà tù có rất nhiều phòng. Các phòng thì được tách biệt với nhau nhưng được xây dựng rất là kiên cố. Những bức tường gạch dày hay cửa, khóa cửa bằng sắt to lớn thì đều được nhập khẩu từ Pháp. Những khung cửa sổ nhỏ với lan can và lưới sắt. Đặc biệt, thứ mà đáng sợ nhất chính là buồng tối, ngục tối giam giữ tù nhân. Theo như thiết kế thì nhà tù Hỏa Lò chỉ có thể chứa được 500 tù nhân, nhưng đã có lúc con số này lên đến 2.000 tù nhân. Tất cả những tù nhân ở đây đều phải chịu môi trường sống tối tăm, bẩn thỉu và chật hẹp. Chế độ giam giữ, tra tấn và hành hạ người tù thì vô cùng là khắc nghiệt, được tiến hành bởi giám ngục, cai ngục và cảnh sát Pháp. Những đôi tay và bàn chân vô cùng nhỏ bé của người tù dường như chỉ còn có da bọc với xương thì bị trói vào các xiềng xích và gông cùm bằng sắt. Đây là hình ảnh người quản giáo đổ nước lạnh vào tù nhân trong thời tiết giá buốt mùa đông. Thức ăn thì dường như không thể tệ hơn thế này được nữa. Một trong những hình phạt rất nặng của tù nhân đó là bị đánh, sau đó dìm đầu vào trong thùng phi nước, hay là nhốt người vào trong trống, sau đó thì bịt kín lại, dùng cùi trống hoặc là búa đập cho đến khi tù nhân chảy máu tai ra. Hình phạt xử tử rùng rợn nhất chính là máy chém đầu. Cỗ máy rùng rợn thời cổ đại này đã giết 7 chiến sĩ yêu nước vào tháng 9 năm 1913 và 13 chiến sĩ khác vào tháng 6 năm 1930. Tiếp theo đây là trại giam nữ tù nhân có diện tích 270 m2, gồm 4 phòng giam nhỏ, phòng giam phụ nữ có con, phòng giam tập thể, khu nhà tắm và sân trại.
Có thời điểm thực dân Pháp đã giam tới 300 tù. Phòng giam chật hẹp, nước dùng trong sinh hoạt thiếu thốn, điều kiện vệ sinh không được đảm bảo, khẩu phần ăn bị cắt xén, đã cướp đi sinh mạng của nhiều nữ chiến sĩ cách mạng như cụ Nguyễn Thị Quang Thái, Tạ Thị Câu, Đàm Thị Sen. Đây chính là phòng giam nơi cụ Nguyễn Thị Quang Thái bị giam giữ, và cụ cũng là vợ của Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Khi đồng chí Võ Nguyên Giáp lên đường sang Trung Quốc để gặp đồng chí Nguyễn Ái Quốc nhận nhiệm vụ mới, vợ của ông đồng chí Quang Thái không thể cùng chồng thoát ly như đã ước hẹn, do cháu Hồng Anh, con gái đầu lòng còn quá nhỏ. Cửa sổ ở các phòng giam được trổ sắt mái khiến cho các không gian bên trong rất tối tăm ngột ngạt. Thùng phân lưu động được đặt ngay trong phòng giam, hàng ngày có hàng chục lượt người đi vệ sinh, nhiều ngày không được dọn, chất thải đầy tràn cả ra ngoài gây ô nhiễm nghiêm trọng. Những căn bệnh về da như lở loét hay là thương hàn thì rất là phổ biến ở đây. Cùng với môi trường sống thiếu vệ sinh, lao dịch nặng nề, giam cầm hà khắc, chế độ ăn uống kham khổ, nhiều tù nhân đã chết trong nhà tù trước khi hết thời hạn giam. Miền Bắc Việt Nam được giải phóng vào tháng 10 năm 1954. Chính phủ Việt Nam đã quản lý và tạm thời sử dụng nhà tù Hỏa Lò để giam giữ những người vi phạm pháp luật. Trong đó còn được dùng để giam giữ phi công Mỹ bị bắn rơi khi ném bom bắn phá miền Bắc Việt Nam. Trong thời kỳ này, phi công Mỹ đặt cho Hỏa Lò tên gọi hài hước là Hà Nội Hilton. Những di vật mà mọi người được thấy ở phòng này chính là của các tù nhân Mỹ. Những phi công Mỹ bị giam tại đây có cả Douglas Peterson, sau này trở thành đại sứ Mỹ đầu tiên tại nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, và John McCain, hiện là thượng nghị sĩ Mỹ. Đây là những bức ảnh được chụp của các bác sĩ Việt Nam khi xưa khám cho các tù binh Mỹ. Trái ngược với sự khắc nghiệt của các tù nhân Việt Cộng ở các phòng giam trước mà chúng mình đã đi qua, tù nhân Mỹ không những không bị ngược đãi mà còn có thú vui riêng trong tù, như chúng ta có thể thấy ở những vật phẩm dưới đây, như là bóng rổ, bóng đá, chơi bài, chơi cờ, thậm chí là còn có cả nghe nhạc nữa. Áo tù của tù nhân Mỹ thì cũng to hơn rất nhiều so với áo tù của Việt Cộng khi xưa. Trong phòng này còn treo lời chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vào đầu xuân năm mới bằng tiếng Anh. Đây là khoảng sân dẫn ra đài tưởng niệm các vị liệt sĩ. Ở đây có những hình ảnh là những chiếc máy bay B-52 được dùng để thả bom ở Việt Nam. Lúc đó chỉ với những phương tiện thô sơ, không ai nghĩ rằng người Việt Nam có thể bắn hạ chiếc máy bay B-52 được coi là tân tiến nhất lúc bấy giờ. Ngoài ra còn có một vài nắp hầm tránh bom được trưng bày. Vào năm 1972, Hà Nội có hơn 40.000 hố tránh bom cá nhân và 90.000 hầm trú bom tập thể. Mỗi người dân có ít nhất 3 hầm trú ẩn ở trong nhà, cơ quan và trên đường phố. Ngoài ra, chiến sĩ tự vệ Hà Nội còn bện rơm thành những đồ tự vệ để tránh bom bi. Mỗi lần nghe thấy tiếng còi báo động là người dân lại lập tức chui xuống hầm để trú ẩn. Nhiều người thậm chí mang cả cơm xuống đó để ăn. Nhiều khi vào tháng 5 mùa mưa rào thì xuống hầm nước ngập lên đến tận đầu gối. Nhiều khi đang nằm trên giường bị bắn nảy người lên do bom rơi ở gần đó. Của nhà tù Hỏa Lò. Xem cái này. Thông điệp này có nghĩa là trí tuệ. The mind capacity for thought and insight. Cái này có nghĩa là mình sẽ làm con người thông minh hả con? Ở trong nhà tù Hỏa Lò thì có những quầy bán nước như thế này, hay là những máy bán hàng tự động. Mình cũng rất hay uống trà sữa mà mình cho trà sữa ở đây 9 điểm. Xin chào tất cả mọi người. Tên gọi cũ của Hà Nội, thủ đô Hà Nội là Kinh Thành Thăng Long. Và đã trải qua ngàn năm lịch sử, trải qua biết bao nhiêu biến cố xảy ra, thì Hà Nội đã được như ngày hôm nay và đã xây dựng và phát triển để trở thành một trong những đô thị, là một trái tim của cả nước. Tuy nhiên vẫn còn đó những nét cổ kính ngày xưa vẫn được giữ lại và được trưng bày ở nơi đây. Hà Nội vẫn giữ cho mình những nét rêu phong, những nét cổ kính của thủ đô ngàn năm yêu dấu của chúng ta. Và là một người con được sinh ra lớn lên ở mảnh đất thủ đô này, thì đứng ở nơi đây cảm xúc thật là khó tả và thật là lâng lâng với những hiện vật, cổ vật và một kinh thành Thăng Long sừng sững đứng hiên ngang trước lịch sử, và thật tự hào khi là một người Hà Nội. Vâng, người con của Hà Nội này đang chơi điện tử ở nhà và được triệu hồi đến đây. Chắc hẳn mọi người đã biết địa điểm tiếp theo là ở đâu rồi nhỉ? Đó chính là Hoàng thành Thăng Long, là nơi mà vua sống khi xưa. Giá vé vào Hoàng thành Thăng Long là 100.000 đồng một người. Hình như bây giờ ở tất cả các di tích lịch sử thì đều có quét mã QR để du khách có thể tìm hiểu về di tích lịch sử đó. Ở đây có cả phân chim rồi.
Ôi trong này có một con chim nữa này. 1, 2. Biết đây là chim gì? Anh dọa nó bay đi. Đấy, tưởng khung cửa mà dễ à. Nó không bay. Bồ câu không? Hóa ra là tổ chim bồ câu nó ở đây. Mấy con chim này nó không hề sợ người một tí nào. Khu di tích Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội có diện tích 20 ha và được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới năm 2010, bao gồm di tích trên mặt đất và khai quật được trong lòng đất. Cái cổng thành này ấy là khai quật được mỗi cái cổng này, còn đâu bên trong là người ta phục dựng lại. Ok, và tôi là KPT đang ở Hoàng Thành Thăng Long. Hoàng Thành Thăng Long được xây dựng vào thế kỷ thứ 17 dưới thời Đinh Điền Lê và phát triển hưng thịnh vào thời Lý, Trần, Lê, Nguyễn. Như vậy có thể khẳng định rằng di chỉ khảo cổ này chính là minh chứng sống động cho nền văn minh châu thổ sông Hồng. Trong suốt 13 thế kỷ, Hoàng Thành Thăng Long được các triều đại xây dựng qua nhiều giai đoạn thì mới hoàn thành. Dấu ấn xây dựng vàng son của Hoàng Thành Thăng Long bắt đầu vào năm 1010 khi vua Lý Thái Tổ ban chiếu rời đô từ Hoa Lư về Đại La, trong đó có xây dựng Hoàng Thành Thăng Long. Hoàng Thành Thăng Long đóng vai trò là cửa chính nam của Cấm Thành Thăng Long. Về cơ bản, đoan môn được xây dựng theo cấu trúc điện môn, gồm có 5 cửa. Trên vòm cửa chính giữa có gắn biển đá đề chữ đoan môn. Cửa này chỉ dành cho vua. 2 cửa hai bên là văn võ bá quan. 2 cửa còn lại dành cho đội nghi trượng. Hoàng Thành Thăng Long là một minh chứng lịch sử ở thời kỳ Bắc thuộc, đã chứng kiến nhiều cuộc đấu tranh của quân và dân ta vào thời kỳ Bắc thuộc, khởi nghĩa Bà Trưng, Bà Triệu, chiến thắng sông Bạch Đằng hay là Ngô Quyền 2 lần đánh quân Nam Hán. Về thiết kế, Hoàng Thành Thăng Long có tất cả 3 vòng thành, trong đó vòng thành rộng lớn bao quanh phía ngoài người ta gọi là La Thành. Tiếp đến là Hoàng Thành, khoảng không gian rộng lớn giữa La Thành và Hoàng Thành là nơi sinh sống của người dân. Và trong cùng chính là Cấm Thành, là nơi ở của nhà vua. Và cửa Đoan Môn chính là lần cửa cuối cùng dẫn vào cung vua. Đoan Môn cũng giống như ô quan trưởng có kiến trúc vọng lâu, ở tầng 2 là dành cho lính gác cổng. Ngoài ra trong quần thể khu di tích này còn có hầm chỉ huy tác chiến của Bộ Tham mưu và nhà D67 nơi làm việc của Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương ở trên mặt đất và dưới lòng đất. Ngoài ra các bạn có thể đi khám phá khu khai quật khảo cổ học được chia ra làm khu A và khu B là mở cửa cho du khách tham quan, còn khu C, D, E thì không được mở cửa. Hình như ngày xưa là đang đào tòa nhà Quốc hội xong rồi phát hiện ra di tích này đúng không nhỉ? Cũng tại khu khai quật này, các nhà khảo cổ học đã phát hiện ra một con thuyền bằng gỗ và nối giữa khu A và khu B có dấu tích của một dòng sông, gọi là sông Đào hay sông Cổ. Ôi, có cái giếng Con sâu sông này kìa. nằm ngay trong Cấm Thành Thăng Long để nhà vua có thể dùng thuyền tiện di chuyển qua những con sông lớn ở phía bên ngoài thành. Cái khu vực mà được khai quật sâu nhất là khoảng từ 4 đến 5 mét. Ở đây có thể thấy móng của hệ thống thoát nước thời nhà Lý Trần. Và đặc biệt là tìm thấy rất nhiều dấu tích của giếng nước, hay là rất nhiều các cột gỗ và các vật liệu Ôi, xây đẹp dựng thế. từ các triều đại phong kiến. Cứ một móng trụ sỏi là có một cột gỗ. Ở cuối hành trình khu khai quật, quý khách sẽ bắt gặp một giếng nước được phục dựng. Tại đây mọi người có thể dùng nước này để rửa tay hay là đựng vào chai lọ mang về làm kỷ niệm, phục vụ mục đích tâm linh. Ngói úp nóc gắn tượng Uyên Ương. Quan hầu ở trong cung. Đây là ngói trích thủy lợp diềm mái. Đây là ngói đầu rồng trang trí cung điện vua. Đây là lá để chim phượng hoàng ở thành Thăng Long. Này, nghe mấy cái này như kiểu trong phim Phong Vân ấy à. Đây là các mảnh bát đĩa gốm hoa lan, kiểu phim kiếm hiệp rồng đang kêu ấy. Đây là cái thuyền để tán thuốc bắc. Đây là súng thần công có khắc chữ tứ đại súng. Súng này thì có vào thời Lê Trung Hưng thế kỷ thứ 17. 20 ha trong số 140 ha của Hoàng Thành Thăng Long là công trình được phục dựng lại. Tiếp theo đây chính là Điện Kính Thiên. Vào thế kỷ thứ 19, thực dân Pháp đã cho phá bỏ Điện Kính Thiên và cho xây dựng sở chỉ huy pháo binh vào năm 1946.
Đến tháng 10 năm 1954 thì Điện Kính Thiên này chính là nơi làm việc của Bộ Quốc phòng. Ôi bệ hạ ơi, 5 giờ trầu rồi, bệ hạ vẫn chưa thay quần áo à? Ta vừa mới đi vi hành để xem cái tình hình rap Việt ở trên thế gian này như thế nào. Nói chung là rapper bây giờ thì nhiều như nấm. Mà đấy, hẹn 5 giờ rồi mà có thấy mặt ông Quan nào ở đây đâu. Giờ đây sau hôm nay là ta phải chân chỉnh lại cái việc này. Không thể để cái tập đoàn cao su Sao Vàng nó lớn mạnh như thế được đâu nhé. Cột cờ Hà Nội nằm trong số ít những công trình trong quần thể di tích lịch sử Hoàng Thành Thăng Long là còn được bảo tồn nguyên vẹn. Gọi là cột cờ Hà Nội vì lá cờ đỏ sao vàng đầu tiên được treo lên ở đây. Cột cờ Hà Nội được xây dựng từ năm 1805 đến năm 1812 dưới triều Nguyễn. Công trình có kết cấu dạng tháp với chức năng là một đài quan sát nội và ngoại thành lúc bấy giờ. Cột cờ được xây dựng bao gồm 3 tầng đế và một thân cột với tổng chiều cao là 33,4 m. Điều đặc biệt của thân tháp là cho dù rất nhỏ hẹp nhưng bên trong thì rất là mát. Cửa để đi lên đỉnh tháp nơi cắm cờ và có 8 lỗ để có thể nhìn ra 8 hướng khác nhau thì đã bị khóa lại. Ở mỗi tầng của tòa tháp thì lại đặt một vài khẩu pháo. Masterpieces take a lifetime. And patience is a peerless craft. It's wonderful, it's beautiful. Địa điểm tiếp theo chính là Văn Miếu Quốc Tử Giám. Giá vé Văn vào Miếu Quốc cổng Tử là Giám là 70.000 một đồng một quần người. thể gồm có 2 di tích. Thứ nhất chính là trường đại học đầu tiên ở Việt Nam. Ở đây có cá nữa này. Thứ hai thì ở đây chính là một ngôi thờ Khổng Tử. Kiến trúc ở đây được chia làm 3 khu vực chính. Một là Hồ Văn, 2 là Vườn Giám, 3 là khu nội tự Văn Miếu Quốc Tử Giám là khu trường chủ đại thể. học đầu tiên ở Việt Nam. Ở nơi đây thì có tổng 82 văn bia tiến sĩ. Khu vực Vườn Giám gồm các không gian, từ cổng chính Văn Miếu vào không gian thứ nhất gọi là khu nhập đạo. Nơi đây cũng có 3 cửa và còn có 2 hồ hình chữ nhật nằm dài sát theo chiều dọc bên ngoài. Lớp cửa tiếp theo là từ Đại Trung Môn tới Khuê Văn Các. Ở đây cũng có 2 hồ nước được đào ở vị trí tương tự 2 hồ nước ở không gian thứ nhất. Khu nội tự Văn Miếu Quốc Tử Giám được chia làm 5 không gian khác nhau. Đi qua cửa Khuê Văn Các, chúng ta sẽ nhìn thấy một cái giếng to ở giữa được gọi là giếng Thiên Quang, tức là văn trì nghĩa là ao vua. Đi qua cửa Đại Thành là vào không gian chính của di tích. Nhiều người sờ nó quá. Tòa Bái Đường chính là nơi tổ chức những sự kiện tế lễ. Ở giữa là hương án bày đồ tế lễ, hai bên là hình hạc dẫm lên lưng rùa. Phía sau tòa Bái Đường là khu thờ Khổng Tử và các học trò của ông. Này vào ngày 10 tháng 10 năm 2010. Khổng Tử là nhà triết học người Trung Quốc đã sáng lập ra đạo Nho. Nho giáo thì là một học thuyết để dạy về cách làm người. Ngoài ra ở đây còn thờ Nhan Tử, chính là học trò giỏi nhất của Khổng Tử, là người đã đứng đầu khoa Đức Hạnh. Ngay bên cạnh đó là Tử Tư, chính là cháu nội của Khổng Tử. Nằm ở phía đối diện với hai tượng này cũng là hai học trò khác của Khổng Tử, đó là Tăng Sâm và Mạnh Tử. Hai vị này cũng là những học trò rất giỏi của Khổng Tử. Và hai gian đầu hồi là bày 10 tấm bài vị thập chiết, là những môn đồ đứng đầu 4 khoa của Khổng Tử, đó là Đức Hạnh, Chính trị, Ngôn ngữ và Văn học. Hình như là viết tên lên chữ này sau này con cái sẽ đỗ đạt học giỏi, nên là có rất nhiều phụ huynh đã đưa con cái đến đây để viết tên lên trên bức tường này. Đi qua nhà Bái Đường thì chúng ta sẽ đến với khu nhà Thái học. Trước kia trường Quốc Tử Giám chỉ dành cho vua quan hay là những vị quý tộc, nhưng từ thời Lê thì học sinh của trường đã được mở rộng ra là những sinh viên xuất sắc có nguồn gốc bình dân. Văn hóa nho giáo của Việt Nam thời xưa là ảnh hưởng của Khổng Tử Trung Quốc. Ở đây có 2 dãy phòng học Đông Tây và chính giữa là thư viện sách. Và ở đằng sau thư viện sách cũng có 150 phòng Trang học phục cho các nho sinh viên. chất liệu vải thanh cát, cỏ lá lót. Ống chuyển làm bằng gỗ. Ống chuyển để đựng giấy.
Hồ Văn có diện tích là 12.297 m². Trên Hồ Văn thì có gò Kim Châu. Ở trên gò Kim Châu thì có dựng Phán Thủy Đường. Phán Thủy Đường là nơi bình thơ văn của các nho sĩ kinh thành khi xưa. Hồ này ở ngoài bức tường thứ 3 của Văn Miếu tên là Hồ Minh Đường. Vào năm 1998, trong khi nạo vét cải tạo Hồ Văn, đã tìm thấy tấm bia do cử nhân khóa Quý Mão Hoàng Tuân Trung soạn vào năm Bảo Đại thứ 17. Điều đặc biệt là mặt sau của bia khắc bản dịch chữ Hán ra chữ quốc ngữ do đốc học Trần Trọng Kim và Nguyễn Quang Oánh dịch. Sau đó tấm bia này đã được đặt luôn ở trên gò Kim Châu. Hồ Văn ngày nay được tận dụng là hội chợ sách và là nơi để xin viết chữ nho của thầy Đồ, còn là không gian để tổ chức những trò chơi dân gian. Các nghệ nhân viết thư pháp Hán nôm thì đều có tên, nghệ danh và số điện thoại riêng ở từng quầy. Ngôi nhà cổ số 87 Mã Mây là một trong 14 ngôi nhà cổ được bảo tồn và lưu giữ ở phố cổ Hà Nội. Nhà có tổng diện tích 157,6 m², được xây dựng vào khoảng cuối thế kỷ 19. Theo kiến trúc truyền thống Việt Nam, 3 gian. Gian thứ nhất để gia chủ buôn bán trao đổi hàng hóa. Gia chủ của ngôi nhà này thì kinh doanh bán thuốc bắc. Gian thứ hai là sinh hoạt chung của gia đình. Cái chỗ du lịch là cái chỗ ở cho người ta chụp ảnh. Nhà này mà ngày xưa chắc cũng được coi là nhà giàu. Cái này không biết là cây gì anh nhỉ? Cái này như là quế. Nhà này có 2 giếng trời xen kẽ giữa các gian nhà. Gian cuối cùng là nhà kho, nhà vệ sinh và bếp. Tầng 2 chia làm 3 gian, phòng thờ, phòng ngủ và vườn cây nhỏ. Đình Kim Ngân được xây dựng vào cuối thế kỷ 15. Đình Kim Ngân có nghĩa là ngân lượng trắng, nằm ở số 44 Hàng Bạc. Đây là nơi buôn bán trao đổi hàng hóa của nghề thủ công kim hoàn truyền thống. Nơi đây còn thờ ông Tổ Bách Nghệ, ông Tổ sinh ra mọi nghiệp. Tự công đức. Ở đây có khắc tên vài người. Đó là tên của thị trưởng thành phố Hà Nội, giám đốc thành phố Hà Nội, ông Phạm Đình Tiêu và ông Thẩm Hoàng Tín. Đình thì có diện tích 575 m². Đây là diện tích bảo tồn khá lớn ở khu vực phố cổ Hà Nội. Hình đôi chim. Đây là hình con rùa. Này khay định mực hình con chim bồ câu. Ui, Thỏi bạc. Đình cơ bản mang đặc trưng của đình làng truyền thống với nghi môn, sân, đại đình và hậu cung. Nghề đúc bạc của làng này vốn do cụ Lưu Xuân Tín làm thượng thư trong cung được vua Lê Thánh Tông ra lệnh và cấp phương tiện để mở lò đúc tiền bằng bạc nén cho triều đình. Cụ Tín đã mang người làng từ Hải Dương ra Thăng Long mở một phường nghề riêng. Cho đến tận ngày nay, phố Hàng Bạc vẫn bán vàng bạc sầm uất. đây là hũ đựng trầu. Cứ 5 năm một lần vào ngày 22 tháng 3 âm lịch, lễ hội truyền thống của Đình Kim Ngân và Hội nghề Kim Hoàn được tổ chức ở đây. Lần tổ chức gần nhất là năm 2023. Ngoài nghề bạc, phố Hàng Bạc cũng được người Hà Nội biết đến với sản phẩm thuốc cam gia truyền, một loại thuốc dân gian đặc trị bệnh trẻ em. Ngày nay với sự cạnh tranh của nhiều loại thuốc bổ nhập ngoại, thuốc cam Hàng Bạc đã không còn được ưa chuộng nữa. Những ngôi nhà cổ bán thuốc cam ở đây đã không còn tấp nập. Con phố Hàng Bạc còn lưu giữ được khá nhiều ngôi nhà ống có mặt tiền trang trí kiểu phương Tây cổ điển, một kiểu nhà đặc thù của phố cổ Hà Nội đầu thế kỷ 20. Chợ Đồng Xuân là chợ lớn nhất trong khu vực phố cổ Hà Nội, rộng 6.500 m². Chợ có lịch sử tồn tại hàng trăm năm từ thời phong kiến nhà Nguyễn. Ngày nay với sự ra đời của mua sắm trực tuyến, chợ truyền thống Đồng Xuân đã chuyển sang bán đồ lưu niệm để thu hút khách nước ngoài. Cốt nước hàng đầu thì cùng với tháp nước Đồn Thủy đóng vai trò là nơi cấp nước cho thành phố trong những năm Pháp thuộc. Vào những năm 1894, người dân ở Hà Nội chủ yếu dùng nước giếng đào hoặc là các nước giếng từ những ao hồ, làm phát lên nhiều những dịch bệnh lớn. Ô nhiễm nước đã xảy ra làm ảnh hưởng rất lớn đến người dân, trong đó có cả 12.000 quân sĩ Pháp. Do đó, thực dân Pháp đã thành lập một ủy ban khảo sát nguồn nước và quyết định xây dựng nhà máy nước